Hello, chào các bạn, chào mừng các bạn quay lại với kênh Điện thoại số. Hôm nay mình sẽ làm cái clip thay mặt kính con OnePlus Nord N10 5G nhé các bạn. Con này khách xài các bạn, khách xài vì bể mặt kính nè. Các bạn nhìn video về bể mặt kính thì các chức năng bình thường hết nha các bạn. Màn hình, hiển thị nè, cảm ứng nè, mình đã test bình thường hết rồi. Wi-Fi ha, camera gì bình thường hết. Cái này bể mặt kính thì mình chỉ cần thay mặt kính thôi nha các bạn. Thì mình sẽ tiến hành, mình sẽ tháo cái máy thay mặt kính cho các bạn xem nha. Thì con này mình sẽ tháo cái nắp lưng trước. Thì nắp lưng này kỹ thuật nó đã bằng kỹ thuật bạn tháo sẵn rồi. Giờ mình sẽ tiến hành tháo ở bên trong, dặn bên trong ra, mình sẽ tháo cái sườn ra rồi mình sẽ tháo đồ các bạn xem nha. Thì bên mình chuyên sửa chữa thay thế các loại mặt kính màn hình nha các bạn. Dòng gì bên mình cũng làm hết, mình chuyên làm mấy dòng độc lạ thì mình vẫn có linh kiện giống như con này thì mặt kính bên mình cũng có luôn nha các bạn. Các bạn cần thay thì các bạn tới thay, ngồi chờ tầm khoảng 2 tiếng là bên mình sẽ làm xong á. Còn những bạn mà không có tới thay được, các bạn muốn mua về á, thì bên mình có bán đem về nha các bạn. Các bạn liên hệ số điện thoại bên mình sẽ gửi hàng cho các bạn. Các bạn có thể nhờ ra tiệm, nhờ kỹ thuật ở ngoài tiệm họ sẽ thay, lấy tiền công nha các bạn. Còn các bạn ở gần mình thì cầm máy tới bên mình thay cho, ngồi chờ tầm khoảng 2 tiếng thì lấy luôn. Rồi các bạn đón xem video nha. Tại
Mình đã hoàn thành xong cái quá trình thay mặt kính con OnePlus No 10 5G nha các bạn. Thì các bạn có xem video thấy hay nhớ đăng ký, chia sẻ, ủng hộ kênh của mình nha. Mình sẽ làm nhiều clip mới hấp dẫn hơn, nhiều sản phẩm mới hoặc là nhiều clip hướng dẫn cho các bạn xem. Các bạn nhớ đăng ký, chia sẻ để ủng hộ mình nha các bạn. Cảm ơn các bạn đã xem clip. Hẹn các bạn ở clip sau nha. Chào các bạn.